chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Hôm nay thì Quỳnh sẽ làm một món ăn rất là quen thuộc luôn, đó là miến xào cua. Ở đây thì miến này Quỳnh đã đem ngâm nước và hôm nay Quỳnh sử dụng miến này là miến dong nha mọi người. Và Quỳnh ngâm nước 1 tiếng, bây giờ nó mềm, Quỳnh để cho nó ráo nước. Và trước khi mà Quỳnh đem đi xào á thì Quỳnh sẽ cho vào đây là một ít dầu cũng như là một ít bột nêm các thứ, để cho khi mà mình xào lên thì cái miếng của mình nó sẽ không có bị dính chùm lại nha. Quỳnh sẽ cho vào bên trong đây là 3 muỗng canh dầu ăn. Cái lượng ở đây Quỳnh sử dụng là một gói miếng nha mọi người. Quỳnh sẽ cho tiếp vào đây là 1 muỗng canh hắc xì dầu để cho nó lên cái màu đẹp nha, 1 muỗng canh dầu hào, một ít bột nêm. Mình nêm vừa vừa phải thôi, tại vì một chút mình cũng sẽ ăn chung với lại nước tương á, cho nên mình không có cần phải nêm đậm quá nha. Ít bột ngọt. Rồi mình sẽ dùng bao tay á, mình bọc lại rồi mình xới nó lên. Tại vì cái này á, thì mình làm bằng cái tay mình nó sẽ đều hơn nha mọi người. Bây giờ mình sẽ để đây, mình sẽ đi xào cua trước nha. Quỳnh cho vào bên trong chảo ít dầu, mình tỏi vào. Cua hôm nay Quỳnh mua thì người ta đã lột ra, bỏ ra cái vỏ rồi. Ở đây Quỳnh cho là 300g cua đã được bóc vỏ nha. Nhỏ lửa xuống nha. Quỳnh nêm vào đây ít bột nêm, tí bột ngọt, tí đường cho cái gia vị này nó tan ra. Rồi cua vừa được rồi đó, Quỳnh tắt lửa mình cho ra luôn nha. Lấy cái chảo cũ nha, Quỳnh sẽ cho vào đây ít dầu, tỏi luôn. Đây là ớt chuông và cái cọng cần, đó là cà rốt và nấm. Nấm ở đây Quỳnh cho là nấm mèo, mình cắt sợi đó nha. Em vào đây là một ít bột nêm, một ít dầu hào, một ít đường, tỏi lên cho gia vị nó tan ra. Rồi Quỳnh khuét cái lỗ giữa nha, mình cho cái miếng vô. Mình sẽ cho là củ hành vô, theo sẽ là lá cần và một ít là hẹ khúc, dầu mè cho thơm. Mình chảy nhanh tay lên cho hạt miếng nó rời ra. Xin chào cô chú, xin chào quý vị, xin chào. Nhanh. Nhanh ghê, nó nhanh hơn cơn gió nè mọi người. Rồi, nước của Sa đây. Ăn xong rồi uống đi. Hôm nay cái món Quỳnh làm rất là đơn giản luôn. Bây giờ mời mọi người ăn chung với hai mẹ con Quỳnh nha. Và hôm nay thì mình sẽ ăn tráng miệng. Bên đây là 1 dĩa xoài mình chấm với mắm ruốc. Lâu lâu Quỳnh thèm quá mọi người ơi. Hôm nay Quỳnh làm cái món vậy ngon vậy mà Sa nó không ăn đó mọi người. Khổ tâm hết sức. Quỳnh cũng bắt chước ở trên mạng để mà Quỳnh làm cái món này nha mọi người. Nhưng mà hình như là Quỳnh mua không có đúng cái loại miếng hay sao á. Quỳnh xào á thì nó cũng không có được rời ra mọi người. Hình như ở Việt Nam mình dùng miếng đậu xanh đó mọi người, hay miếng gì ta. Ở bên Nhật đó mọi người ơi, nói chung là mình muốn ăn theo cái kiểu mà bên Việt Nam không có mọi người. Không có sự lựa chọn nha mọi người. Người ta bán sao mình mua vậy, ở tiệm Việt Nam nó bán sao mình mua vậy mọi người. Không có sự lựa chọn, không phải giống như ở bên Việt Nam mình là đi vô siêu thị là mình có quyền lựa chọn. Không mua nhãn hiệu này thì mình mua nhãn hiệu khác nha. Bên đây không có quyền lựa chọn. Bởi vậy nhiều lúc thèm mà mua không có đúng mọi người. Đó. Trời ơi, nó cho cô chú coi cái hình. Trời ơi, cái hình nó chạy vào trứng mắm ruốc luôn. Nó chạy vào trứng mắm ruốc luôn mọi người. Rồi bây giờ thì Quỳnh sẽ cho vào đây thêm là một chút xíu là nước tương nha. Đó mọi người thấy cái chén nó tiện không mọi người. Nó có nguyên cái dòi, đó là lý do mà tại sao mà người ta thiết kế ra cái dòi này, để chủ yếu là mình rưới cái nước sốt lên nó cho nó không có đổ nha. Rồi mình trộn lên. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Hồi nãy Quỳnh đã cho cua lên chưa ta? Một gói miếng đó mọi người, một gói miếng là được một dĩa. Mà 하나님 방송 쓰다는 난데 하나님 방송 쓰나요? Nó ngứa mày gỡ ra rồi. ngứa nè. Sao ăn thử đi, ngon lắm. No. Không có chùi vô tay áo nữa nè. Chùi vô khăn giấy với mẹ đây.
Nó ngon mà nó đã mà. Mọi người thấy Quỳnh xào cái miếng ra giống như là ở bên Hàn Quốc là làm mì tương đen không hả? Đen thùi lùi. Nhưng mà nhìn cái màu vậy nó mới đẹp nha, nhìn nó mới bắt mắt chứ cộng miếng mà mình làm mà nó không có ra được màu vậy á. Nó trắng tươi á, nhìn nó không bắt mắt mà. Nó đã. Bữa giờ cũng lâu lắm rồi mà, chắc là mấy năm rồi đó, hôm nay Quỳnh mới làm cái món này ăn. Thôi Sa. Quỳnh thấy bạn Quỳnh bên Việt Nam á mọi người, than á mà Quỳnh không biết tình hình giờ như thế nào. Bạn Quỳnh thì đi lấy chồng, ở theo chồng, rồi ba mẹ thì Mama, when the music thôi đừng có nói để mẹ nói tiếp coi. Thì ba mẹ thì ở chung với lại đứa con gái nữa, với lại thêm đứa cháu nhỏ mọi người. Mà bây giờ á Mama, ano mo what's that, Mama? mà bây giờ từ quận 4 bây giờ Bình Thạnh về không được, mua hàng ship hàng thì không ai chở đến, đồ ăn ở nhà thì bây giờ không có, đặt hàng trên web thì không được nha mọi người, xíu không được. Rồi nhờ mấy anh bộ đội mua mà gửi 4-5 ngày chưa được đi chợ luôn. Bây giờ ở nhà không có gì ăn, phải ăn cơm, không có ăn cơm mà làm ăn cháo vậy mọi người. Mama, ano mo downstairs? Chợ có đấy con nhện không có sao hết. Con yan taki. Con cứ mơ á, không có. Nó sợ cái con nhện trên lầu trên cái tầng, không có sao hết đó, con ăn à. Con không ăn, con sợ con đi đi. Mẹ nó không có sao hết á. Thấy con nhện nó sợ mọi người, nó không ăn, nó đi mà. Máy bay cô chú chưa? Nó nói bây giờ nó sợ cho nên nó không máy bay cô chú, nó chạy mà, cuốn đít nó chạy mà. Hồi nãy Quỳnh đang kể tới đâu rồi? Quỳnh kể là nhà bạn Quỳnh vậy mọi người, bây giờ không có gì ăn á. Bởi vì Quỳnh cũng lo không biết mẹ Quỳnh bên Việt Nam như thế nào nữa. Mẹ Quỳnh nói đồ ăn thì còn cầm cự được vài bữa, còn bây giờ á, là đã tranh thủ là do lo đi đặt rồi mọi người. Mà ở nhà Quỳnh nói 1.000 hơn 1.000 đơn hàng để nhờ mấy chú bộ đội đi mua, mà hầu như là số người không có đủ mọi người. Bởi vậy đồ đến tay người dân chậm, nghĩ mà thấy buồn mọi người. Cũng chỉ mong cho dịch qua nhanh rồi mọi thứ quay về như cũ. Nói thẳng ra luôn là bây giờ mà có tiền á nha, là cũng không có mua được cái gì luôn á mọi người. Không ai bán gì hết á. Thèm mà cũng không có mà ăn, cũng giống như là đang quay về nạn đói từ hồi xưa á mọi người. Tự nhiên giờ nghĩ tới thấy giống quá đi, cảm thấy buồn ghê á. Không phải riêng một mình nước mình nha mọi người, những nước khác người ta cũng giống như vậy luôn mọi người. Suy kiệt nền kinh tế. Ở bên Việt Nam mình á bây giờ không biết là tình hình là chắc nó căng á mọi người,
cho nên mới làm vậy. Chứ mình thấy ở Nhật á, căng hay không căng cũng như mọi ngày mọi người, cấm từ tỉnh này đi qua tỉnh khác. Chứ trong quận ví dụ như thành phố Hồ Chí Minh đúng không, thì tất cả những người ở trong thành phố Hồ Chí Minh đều được đi lòng vòng quanh thành phố Hồ Chí Minh, không được đi ra Bình Dương hay là đi ra Đồng Nai vậy đó mọi người. Đồ ăn thì người ta vẫn bán đầy đủ như thường, không thiếu bất cứ cái gì hết. Chỉ có những nhà hàng quán ăn á thì người ta mở ra không có khách vô thôi mà, chứ siêu thị là cái gì cũng có hết. Người Nhật người ta không có sợ chết mà, người ta chỉ lo là nền kinh tế bị đi xuống ha. Bởi vậy á, người ta vẫn đi học, đi làm bình thường. Rồi kể mọi người nghe, hôm bữa Quỳnh mới kể mọi người nghe là Quỳnh đi chích vaccine đó mọi người. Vaccine Moderna. Mà bây giờ ở Nhật thông báo là trong vaccine nó có những cái vật lạ, hay còn gọi là gì ta, nếu mà gọi là giống như là những cái cặn hoặc là những cái chất dơ ở trong cái thuốc vaccine đó mọi người. Rồi bây giờ Quỳnh không biết là Quỳnh có được chích nữa hay không nữa. Tại mọi người biết sao không, mình đã chích loại nào á là mình chỉ chích được có một loại thôi, mình không có chuyển qua loại khác được. Ở bên Việt Nam mẹ Quỳnh cũng chích giống Quỳnh luôn. Còn anh xã Quỳnh á thì chích Pfizer vậy mà. Mà mọi người biết không, chích mũi thứ hai cũng phải đặt nha mọi người, chứ không phải là tới lúc mà mình đến là được đâu. Bởi vì ở Nhật á, nó bài bản cái mệt mà. Cái mấy nước kia tôi chích thấy dễ dàng ghê. Cái miếng nhỏ nhỏ vậy nè, mình ăn nó dễ giảm cân nha, nó ít calorie mà, nhưng mà nó nhanh no. Lúc đầu mình tưởng mình làm cái món này lần sau nó ăn, nó không thích ăn cái này mà thấy màu nóng ăn. Vậy mà chứ đổi cái này thành cọng mì á là nó ăn nha mà. Nó thằng đấy lạ lùng, nó thích cái cọng nào màu vàng nha, cọng hủ tiếu màu trắng mà không thích nữa. Trời cay quá. Rồi mình cho thêm chút nước tương vào nữa nha, thêm ít ớt nữa. Quá đã mọi người.
ăn chúng miếng thịt cua nó ngọt ngay luôn. Ở Nhật vậy mà mấy cái thịt cua á người ta cũng gửi sẵn cho người ta bán. Với lại hải sản ở Nhật á lúc nào nó cũng tươi á, cho nên mình không có sợ là mình mua chúng đồ cũ. Nhưng mà chung quanh nước Nhật là biển á, cho nên đó là hải sản luôn tươi ngon. Với lại cuối ngày mà siêu thị bán không hết á là bắt đầu từ 7 giờ đến 9 giờ giảm giá, giảm 10%, tới 50%, bán không hết người ta đổ hết mọi người. Quỳnh nghe nói Ion bên Việt Nam cũng giảm giá theo giờ đó mà người nào ở gần Ion đi chợ cũng rẻ mà ha. No lắm rồi, qua tới tuần thứ 2 no quá. Ở trong đây toàn ớt mình cho xuống nó cay. Bây giờ mình sẽ ăn tới xoài nha mọi người. Trời lâu lắm rồi cũng ăn cũng thèm mọi người. Đây. Mình dít là phải có lên một miếng ớt nữa đó mọi người. Đây. Đó. Cái xoài của Quỳnh hôm nay nó hơi chín mà. Ở ngoài á thì còn giận, ở trong thì nó hơi chín. Muốn mua xoài xanh ở Nhật khó mua mà. Nó đã dễ sợ. Nó chua nha mọi người. Nhưng mà bởi vì là nhờ mình ăn mắm ruốc nó mới đỡ à. Bây giờ giãn cách mà mọi người thấy Quỳnh ăn món này chứ mọi người cũng thèm. Nói chung ăn cái món gì mà có mắm là Quỳnh mê. Quỳnh nói thiệt, bây giờ là đã gần 2 năm dịch bệnh và cũng đã là gần 2 năm Quỳnh không về Việt Nam mà. Quỳnh thèm ăn cốc mọi người. Cái cốc Việt Nam á thèm khủng khiếp mà không có ai bán. Thèm mít, thèm vú sữa, thèm bon bon. Bon bon bên đâu không có nha mọi người. Nó đã.
Cắn vô miếng ớt đúng chuẩn luôn. Nó chua, nó cũng phê. Cái này mà ăn với xoài tượng á mà là thôi nhức nách nha. Xoài tượng một là chấm cái này, hai là chấm với lại nước mắm đường. Ngon mà chua quá. Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh á, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share, ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye.